đăng ký kênh để nhanh chóng nhận được thông báo về video mới nhất và nhanh nhất. Trong nửa đầu năm 2021, mọi người đã xem qua những bộ phim truyền hình nào rồi? Gần đây, nhiều bảng xếp hạng cho nửa đầu năm 2021 đã được công bố, trong đó Đấu La Đại Lục, Cẩm Tâm Tựa Ngọc, Sơn Hà Lệnh và Ở Dễ đều là những bộ phim cổ trang rất được yêu thích, còn Tư Đằng và Em Là Thành Trì Doanh Lũy của Anh là một trong những hắc mã đáng ngạc nhiên trong nửa đầu năm 2021. Bảng xếp hạng top 10 webdrama sau đây trong nửa đầu năm 2021 dựa trên số liệu của các nền tảng video như Iki, Tencent, Youku và Mango TV. Thiên Cổ Quyết Trần đứng thứ 7 trong danh sách và thứ tư là Cẩm Tâm Tựa Ngọc. Ngôi vị quán quân thực sự là bộ phim của Tiêu Chiến. Nào hãy cùng thế giới showbiz Cbiz điểm qua top 10 phim có nhiệt độ cao trong nửa đầu năm 2021 gồm những phim nào. 10. Trường Ca Hành chỉ số 81,79. Bộ phim cổ trang Trường Ca Hành với sự tham gia của Địch Lệ Nhiệt Ba và Ngô Lỗi đã chen chân vào vị trí thứ 10. Đây là bộ phim truyền hình webdrama có tính thảo luận cao nhất trong tháng 4. Tencent đã thực hiện rất nhiều hoạt động tiếp thị và quảng bá cho bộ phim này. Từ quy mô sản xuất đến dàn diễn viên, hiệu ứng phát sóng của Trường Ca Hành thực sự không được như mong đợi. Sau khi tập cuối được phát sóng, lượng view cộng dồn của cả bộ phim chưa đến 3 tỷ, nhưng rất nhiều người vẫn chọn đề xuất giới thiệu Trường Ca Hành cho những ai chưa xem, bởi vì bộ phim này được quay rất cẩn thận. Nội dung cốt truyện bám sát nguyên tác và tình tiết được sắp xếp tốt, diễn giải tính cách hai nhân vật chính của Địch Lệ Nhiệt Ba và Ngô Lỗi cũng được đón nhận, nhưng cảm giác couple của cả hai lại không đủ mạnh. Đề tài couple của bộ phim có thể nói là do hai diễn viên phụ Triệu Lộ Tư và Lưu Vũ Ninh đảm nhận cho phim. 9. Thượng Dương Phú chỉ số 82,35. Thượng Dương Phú là bộ phim lớn sân sang mảng truyền hình dòng webdrama đầu tiên của Trương Tử Di. Sau khi phát sóng, bộ phim nhận về rất nhiều đánh giá trái chiều, khác nhau. Thực tế thì cốt truyện, nội dung của nó không quá tệ. Tuy là phim truyền hình nhưng bối cảnh cổ trang được đầu tư trau chuốt rất tốt, tiết tấu của bộ phim cũng rất chặt chẽ, cốt truyện tranh đấu cung đình hợp lý, nhưng tổng thể cốt truyện hơi lan man, thiếu điểm nhấn, nhiều chỗ được nữ chính kể lại, không tạo ra được bầu không khí hấp dẫn như của tiểu thuyết gốc. Thượng Dương Phú được chuyển thể từ tiểu thuyết Đế Vương Nghiệp của tác giả Mỹ Ngữ Giả, kể về câu chuyện của Vương Huyên, Trương Tử Di và Tiêu Kỳ, Chu Nhất Vi. Vì một trò chơi quyền lực, họ phải kết hôn với nhau, sau đó tình yêu được nảy nở và cùng nhau chung tay bảo vệ quê hương của mình. Thật sự vẫn khuyên các bạn chưa xem phim này thì nên xem, vì toàn bộ như hình ảnh, cảnh quay, phục trang đều rất đẹp, còn nội dung thì cũng rất thú vị, có sự khác biệt với các dòng phim cổ trang Hoa ngữ được trình chiếu gần đây. 8. Quân Trang Thân Yêu chỉ số 84,79. Không ngoài dự đoán, Quân Trang Thân Yêu với sự tham gia của Lý Thấm và Hoàng Cảnh Du đã lao lên vị trí thứ 8. Quân Trang Thân Yêu có điểm đu băng chỉ 4,4 điểm, nhưng mức độ nổi tiếng của nó lại đáng ngạc nhiên. Nó luôn nằm trong top các phim ăn khách trong suốt thời gian phát sóng và là webdrama có lượt view cao thứ 2 trong danh sách các phim đã phát sóng trong nửa đầu năm 2021 của Iki. Số lượng view vượt quá 1 tỷ view, mức độ phổ biến cũng như đánh giá về bộ phim cho thấy sự tương phản rất lớn. Quân Trang Thân Yêu có cùng chủ đề về tình yêu quân đội với bộ phim hot Em Là Thành Trì Doanh Lũy của Anh trước đó, nhưng các đánh giá lại khác xa nhau. Quân Trang Thân Yêu có cốt truyện về cảnh sát đặc nhiệm và các bác sĩ không được đúng và chuyên nghiệp lắm, và nhiều người thấy rằng nhiều câu thoại của cặp đôi chính trong phim thật nhàm chán chỉ nhằm mục đích rắc đường mà thôi, và vai diễn của Lý Thấm và Hoàng Cảnh Du cũng bị một số người xem phàn nàn về diễn xuất và câu thoại. 7. Thiên Cổ Quyết Trần chỉ số 84,93. Châu Đông Vũ và Hứa Khải đóng vai chính trong bộ phim cổ trang Thiên Cổ Quyết Trần đã leo lên vị trí thứ 7. Bộ phim này là bộ phim bom tấn đầu tiên của dòng phim hè năm 2021. Tencent đã quảng bá và đặt nhiều kỳ vọng vào bộ phim này vì có sự tham gia của tam kim ảnh hậu trẻ tuổi nhất Trung Quốc Châu Đông Vũ đóng chính. Toàn bộ đội ngũ chế tác, sản xuất đều chuyên nghiệp và có tay nghề cao, nhưng đánh giá và độ nổi tiếng sau khi ra mắt cũng rất trái chiều nhau. Bộ phim tuy có độ nổi tiếng cao được nhiều người biết đến nhưng lại đầy những đánh giá tiêu cực, và điểm đu băng luôn chỉ xoay quanh mức 5 điểm trong thời gian phát sóng mà thôi, và cuối cùng đã chốt hạ điểm đu băng với 5,4 điểm. Điều duy nhất đáng được khen ngợi trong Thiên Cổ Quyết Trần là hiệu ứng đặc biệt của nó. Kết cấu của các hiệu ứng đặc biệt là điều được chú ý nhất trong các bộ phim truyền hình huyền huyễn, tiên hiệp trong những năm gần đây. Toàn bộ màn hình, những thước phim kỹ xảo trong phim có thể nói là tràn ngập hương vị nhân dân tệ,
và tiêu chuẩn là có thể đạt tới mức phim huyền huyễn trong trí tưởng tượng của mọi người. Bộ phim kể về câu chuyện của các vị thần có thật trong thời cổ đại về cuộc tái sinh định mệnh và sinh tử của cặp đôi chính Bạch Quyết, Hứa Khải và thượng cổ Châu Đông Vũ. Có thể nói từ tuyến nhân vật cho đến cốt truyện đều bám sát nguyên tắc tiểu thuyết gốc, không có sự thay đổi gì nhiều. Chỉ là nhân vật nữ chính do Châu Đông Vũ thủ vai thực sự không được tốt lắm và phù hợp với nguyên tắc mà thôi. 6. Sơn Hà Lệnh chỉ số 85,35. Sơn Hà Lệnh là một bộ phim cổ trang ăn khách trong nửa đầu năm 2021, được phát sóng độc quyền trên Youku ở bên Trung Quốc. Rõ ràng là một bộ phim hot, nhưng lượng phát sóng trực tuyến tích lũy chỉ khoảng 2 tỷ view mà thôi, là do hiệu suất phát lại của Youku luôn kém hơn các nền tảng lớn như Iki và Tencent. Nhưng Sơn Hà Lệnh lại hoạt động rất tốt trên các trang mạng bên ngoài như YouTube, thậm chí lượng thảo luận trên Twitter còn cao đến mức nó trở nên phổ biến ở Nhật Bản, Hàn Quốc, châu Âu và Mỹ. Điểm đu băng của Sơn Hà Lệnh vẫn được duy trì ở mức cao với 8,6 điểm, là tác phẩm webdrama Đam Mỹ được đánh giá cao nhất từ trước đến nay vào năm 2021. Phim được chuyển thể từ tiểu thuyết Thiên Nhai Khách của tác giả Priest. Các chiêu thức võ thuật và các địa điểm cũng như tuyến nhân vật trong phim được thay đổi, đã làm cho các tuyến nhân vật trong phim có chiều sâu hơn, và mối quan hệ giữa các nhân vật cũng trở nên căng thẳng đẫm máu và nước mắt hơn trong tiểu thuyết gốc, được đánh giá là chuyển thể còn tốt hơn cả tiểu thuyết gốc nữa. 5. Em là thành trì doanh lũy của anh chỉ số 85,84. Em là thành trì doanh lũy của anh, với sự tham gia của Mã Tư Thuần và Bạch Kính Đình đã leo lên vị trí thứ 5. Sau khi bộ phim kết thúc, lượng view tích lũy của cả bộ phim từ lúc mới chiếu đến khi kết thúc đã vượt quá 3,6 tỷ view. Đây là một bộ phim tình cảm ngọt ngào hiện đại có độ phổ biến cao trong nửa đầu năm 2021 và kết quả thu về của nó cũng không tồi. Bộ phim được phát sóng trên 3 nền tảng Iki, Youku và Tencent tại Trung Quốc. Riêng Tencent đã thu về hơn 1,6 tỷ view trong thời gian phim phát sóng. Em là thành trì doanh lũy của anh, được chuyển thể từ tiểu thuyết cùng tên của tác giả Mục Thanh Vũ. Bối cảnh phim là về cảnh sát đặc nhiệm và bác sĩ giống với bộ phim Hàn Quốc Hậu duệ mặt trời. Nhưng Em là thành trì doanh lũy của anh, khác với Hậu duệ mặt trời, về nội dung có vẻ mới hơn cũng nhiều ngọt ngào hơn, diễn viên cũng đẹp nhưng lại thiếu đi tình tiết cao trào, gay cấn như bộ phim Hàn Quốc Hậu duệ mặt trời. Em là thành trì doanh lũy của anh, được xem là có nhịp độ cốt truyện nhanh, không có các cuộc đấu súng, hay các âm mưu đấu đá của các cảnh sát đặc nhiệm và nghiệp vụ của cảnh sát cũng như bác sĩ trong phim Trung Quốc không được chuyên nghiệp như bộ phim Hàn Quốc. Nhưng nếu bạn đang rảnh rỗi và thích thể loại phim như Hậu duệ mặt trời của Hàn Quốc thì bạn vẫn có thể xem qua phim này. 4. Cẩm Tâm Tựa Ngọc chỉ số 89,18. Trung Hán Lương và Đàm Tùng Vận đóng vai chính trong bộ phim cổ trang Cẩm Tâm Tựa Ngọc chắc chắn là một trong những bộ phim truyền hình webdrama có tính thảo luận cao nhất trong nửa đầu năm 2021. Số lượng view của bộ phim đã vượt mốc 1 tỷ view chỉ trong tuần công chiếu đầu tiên và vượt qua 4,8 tỷ view khi tập cuối được phát sóng. Có thể xem đây là một kết quả khá tốt. Cẩm Tâm Tựa Ngọc được chuyển thể từ tiểu thuyết Thứ Nữ Công Lược của Chi Chi. Cốt truyện phim hơi giống với Minh Lan truyện của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong, nhưng nữ chính trong Cẩm Tâm Tựa Ngọc lại được cho là ít có tranh đấu, mưu mô và cũng hiền lành hơn nữ chính trong tiểu thuyết rất nhiều. Nội dung của tiểu thuyết và phim cũng bị cho là khác khá nhiều. Trong tiểu thuyết tình tiết cung đấu, gia đấu, sự đấu đá mưu tính nhau giữa các nhân vật trong tiểu thuyết chiếm tỷ lệ rất lớn, và không có các tình tiết Mary Sue như trong phiên bản truyền hình. Câu chuyện kể về La Thập Nhất Nương, Đàm Tùng Vận, bị buộc phải kết hôn với vương gia từ lệnh nghi, Trung Hán Lương, để điều tra sự thật về cái chết của mẹ cô. 3. Tư Đằng chỉ số 89,74. Tư Đằng, với sự tham gia của Cảnh Điềm và Trương Bân Bân cũng là một bộ phim tình cảm hiện đại rất được yêu thích trong nửa đầu năm 2021. Sau khi tập cuối được phát sóng, số lượng view của bộ phim tăng vọt lên 3,95 tỷ view. Tư Đằng được phát sóng trên 3 nền tảng Iki, Youku và Tencent, và lượng phát sóng trực tuyến của nó trên Tencent đạt 1,6 tỷ view. Có thể thấy kết quả của bộ phim cũng tốt như Em là thành trì doanh lũy của anh, được phát sóng cùng lúc. Tư Đằng được chuyển thể từ tiểu thuyết Bán yêu Tư Đằng của tác giả Vĩ Ngư, kể về câu chuyện của một anh tràng kiến trúc sư Tần Phóng, Trương Bân Bân, vô tình rơi xuống một vách đá và đánh thức hậu duệ người ngoài hành tinh Tư Đằng, Cảnh Điềm, người đã ngủ sâu trong lòng đất từ nhiều năm trước. Mặc dù đã được fan hâm mộ của nguyên tác tiểu thuyết hết sức mong đợi từ trước khi phim phát sóng, nhưng mọi người vẫn giữ thái độ do dự, bởi vì đề tài giả tưởng không dễ quay,
Cảnh Điềm và Trương Bân Bân mới đầu khi nhìn vào cũng không tạo được cảm giác couple gì đáng mong đợi, nhưng những tia lửa chemistry của họ đã bùng nổ sau khi bộ phim phát sóng. Đây chắc chắn được xem là một trong những couple màn ảnh hot nhất năm 2021, và không thể bàn cãi. Ngoài cốt truyện bám sát nguyên tác, vẻ đẹp vượt vòng của Cảnh Điềm nữ chính của bộ phim, thì chemistry của cặp đôi chính cũng là một trong những yếu tố góp phần rất lớn cho thành công của bộ phim. Tư Đằng 2. Ở Dễ chỉ số 91,64. Ở Dễ cũng là một bộ phim cổ trang siêu nổi tiếng vào năm 2021. Mức độ nổi tiếng trong quá trình phát sóng đã vượt qua mức cao mới trên nền tảng Iki và nó vẫn là quán quân về chỉ số phát sóng trong năm 2021 của Iki. Lượng phát sóng tích lũy cuối cùng đã vượt quá 5,5 tỷ view trong thời gian phát sóng phim. Chủ đề về bộ phim cũng đã vài lần lên hot search trên Weibo, và mức độ thảo luận của bộ phim cũng cao đến đáng sợ. Đây chắc chắn là một trong những bộ phim truyền hình webdrama cổ trang bạn nhất định phải xem vào năm 2021. Ở Dễ được chuyển thể từ tiểu thuyết cùng tên của tác giả Phẫn Nộ Đích Hương Tiêu. Cuốn tiểu thuyết này được xuất bản lần đầu tiên trên nền tảng web Kidian vào năm 2011 và vẫn đang được đăng nhiều kỳ. Đây là một tiểu thuyết rất nổi tiếng trong 9 năm gần đây, và đây là một câu chuyện có rất nhiều nhân vật, các mối quan hệ phức tạp, kết cấu rất vĩ mô. Phiên bản của bộ phim chỉ là một phần của tiểu thuyết, nhiều cốt truyện và bối cảnh nhân vật, cũng như còn rất nhiều nhân vật chưa được xuất hiện. Cái kết của phần 1 phiên bản phim truyền hình cũng để lại nhiều hồi hộp và thắc mắc cho người xem. Cách đây vài ngày đã có thông báo chính thức về sự trở lại của đội hình cũ trong phần 2, nhưng phải đợi đến năm 2023 mới được bắt đầu quay. 1. Đấu La Đại Lục chỉ số 91,86. Quán quân cực hot là Đấu La Đại Lục của Tiêu Chiến. Đây là bộ phim cổ trang mà danh tiếng và rating nửa đầu năm 2021 đều vượt ngoài mong đợi. Để tránh bị ảnh hưởng do sự kiện Ao3 của Tiêu Chiến, nên bộ phim không được marketing nhiều, và cũng không được công bố trước sẽ lên sóng. Nếu không thì với việc marketing trước, và sự chờ đợi cũng như tuyên truyền của fan Tiêu Chiến thì chắc chắn bộ phim sẽ càng bùng nổ hơn nữa. Cốt truyện kể về câu chuyện đẫm máu của Đường Tam, mất mẹ và sống với cha từ nhỏ. Với sự kiên trì và sức mạnh của mình, anh đã vượt qua bao khó khăn và gặp được nhóm bạn cùng chí hướng tại Học viện Hoàng gia. Đấu La Đại Lục có nhịp độ nhanh, cốt truyện tươi sáng và có nhiều tình tiết được dàn dựng bởi biên kịch. Biên kịch chính của bộ phim là Vương Quyện của Khánh Dư Niên, và Vương Quyện lần này cũng đã không để mọi người thất vọng. Tạo hình nhân vật của Tiêu Chiến rất quyến rũ, diễn xuất cũng rất tốt. Fan hâm mộ của tiểu thuyết gốc cảm thấy Tiêu Chiến rất phù hợp với hình ảnh nhân vật Đường Tam trong tiểu thuyết. Đấu La Đại Lục đã được chia ra làm thành nhiều phần, và kết thúc của phần đầu tiên đã để lại một sự hồi hộp lớn đối với người xem. Người hâm mộ đều hy vọng rằng phần 2 của bộ phim mau chóng được khởi quay, và cũng có được nội dung, kỹ xảo tốt và chắc chắn như phần 1. Quan trọng nhất là Đường Tam nhân vật chính của chúng ta vẫn phải do Tiêu Chiến thủ vai. Bạn thấy sao về top 10 phim có nhiệt độ cao trong nửa đầu năm 2021 của làng giải trí Hoa ngữ? Bạn đã xem hết 10 phim này chưa? Nếu chưa xem thì trong mùa dịch này bạn hãy tranh thủ cày thử xem những bộ phim này có thật sự hay và tại sao lại được các khán giả bên Trung Quốc yêu thích như vậy nào. Hoan nghênh bạn để lại bình luận cho chúng tôi biết thêm ở bên dưới.